Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mừng sinh nhật Lê Vi, mừng sinh nhật Lê Vi. Mừng chi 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 chi. Lê Vi Music trở lại với các bạn trong video ngày hôm nay với một bài cực kỳ dễ thương, đơn giản mà ai cũng phải hát một lần trong đời, đúng không ạ? Có nghĩa có khi mỗi tháng chúng ta đã hát vài lần với các bạn của chúng ta, với những người thân của chúng ta. Đó là bài Happy Birthday. Bài này không biết ai sáng tác nữa ha, sinh ra đã biết cái bài này rồi. Ok, bài này viết rất là đơn giản với ba hợp âm thôi: son, đô và rê. Son trưởng, đô trưởng và rê trưởng. Và chúng ta được chơi bài này ở điệu van. Ok, bây giờ chúng ta sẽ lần lượt tập với nhau nhé. Ngón số 1, 2, 3 và 4. Ok, dây số 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Rất là dễ dàng. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ chơi hợp âm son trưởng. Son có hai cách chơi son này ha. Đó. Và thường chúng ta chơi son này cho nó hay. Ngón 1, vô dây số 5, ngăn 2. Ngón 2, vô dây số 6, ngăn 3. Ngón 3 vô dây số 2 ngăn 3. Và ngón cuối cùng, ngón út, vô dây số 1 ngăn số 3. Có được hợp âm son. Tiếp theo hợp âm đô trưởng. Chúng ta có thể chơi đô mi giơ 7 ha. Đó, ngón 1 giữ nguyên. Ngón 1 chúng ta thả xuống dưới dây số 4 ngăn số 2. Ngón 2 thả vô ngăn số 3 của dây số 5. Ngón 3 chúng ta vô dây số 3 của dây số 2 của ngăn số 3. Đó, hoặc là đô trưởng chúng ta chơi kiểu này cũng được. Ngón số 2, ngón số 1 vô dây số 2 ngăn 1. Ngón này, ngón 2 vô trong dây số 4 ngăn 2. Và ngón số 3 vô dây 5 ngăn số 3, đô trưởng. Đó, còn đô mi số 7 ở đây. Đó. Đó, và cuối cùng hợp âm rê trưởng. Ngón số 1 vô dây 3 ngăn 2. Ngón số 2 vô dây 1 ngăn 2. Ngón số 3 vô dây 2 ngăn số 3. Có rê trưởng. Rồi, đó là hợp âm. Bây giờ chúng ta tập chuyển với nhau nhé. 1, 2, 3. 1, 2, 3 qua rê. 1, 2, 3 qua son. 1, 2, 3 qua rê. 1, 2, 3 qua đô. 1, 2, 3 về son. 1, 2, 3. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ tập điệu van ha. Bát là dây thấp nhất của hợp âm và mang tên chính nó luôn. Ví dụ son là bát son. Dây son, dây số 6. Đô là dây số 5, nốt đô. Rê là dây số 4, nốt rê. Ok, và điệu van được chơi như thế này. Bát, rồi 3 dây cùng lúc, 1, 2, 3, móc lên. Đó, bát, móc, móc, bát, móc, móc, bập, chát, chát, bập, chát, chát, bát, móc, móc, bát, móc, móc, bát, móc, móc. Qua đô, qua rê, qua son. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to do. Ray, happy birthday to son. Happy birthday, happy do. Happy ray, son. Happy birthday. Ok, thế là chúng ta xong bài Happy Birthday. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.